Streams of ignorance flow through each life. Through samsara flow laughter, tears and strife. Rest be mindlessly red delusion, burning on and on in illusion. For the Dhamma to study, we're grateful. Concentrate, deeply watch, this useful. Knowing clearly there's nothing but Dhamma. From the bonds of suffering, we are free. For the Dhamma to study, we're grateful. Concentrate, deeply watch, this you fool. Knowing clearly there's nothing but Dhamma. From the bonds of suffering, we are free. Với dòng thác vô minh ta luân hồi, có khổ đau có tiếng cười cùng nước mắt. Vô minh luôn sâu dày nơi chúng ta. Ta mù quáng, ta đắm chìm trong bên mê. Đến với Dhamma bớt u mê tan dần si, giúp cho ta thêm giác ngộ về các pháp. Ngoài các pháp không có gì cần liễu tri. Hết vô minh dứt hoàn toàn mọi khổ đau. Đến với Dhamma bớt u mê tan dần si, giúp cho ta thêm giác ngộ về các pháp. Ngoài các pháp không có gì cần liễu tri. Mãi tri ân ánh sáng của Dhamma. Thanh Mai, thế thì chị đã là Rồi ạ. Can you hear me? No. Can you hear me? No. What's the matter? Hello, testing. Can you hear me, sir? Yes. Can you hear me? No. Hải hôm nay có vào dịch không chị Tâm? Ừ.
Thế thì bây giờ ai sẽ dịch cái phần từ Việt sang Anh ạ? Hằng dịch thì ok. Thế thì Hằng ở đấy nhá, Hằng cầm một mic và Hằng làm đấy nhá. Hằng làm thay Hải ha, MC với cả dịch phần Việt sang Anh. Dạ con kính chào Pháp Đàm, kính chào các quý đạo hữu trên Zoom. Testing, testing. Testing. Swap momentarily. Keep that. Hello, can you hear me, Sarah? Good, yes. Achan, are you there? Yes, สวัสดีค่ะ Sadika Achan ka. Testing, testing. Can you hear me? Yes, yes, we can hear you. Yes. You can hear me now? No. Yes. Vâng, đã đến giờ Pháp Đàm và Achan cũng đã có mặt, cùng ông bà John Sarah đã có mặt. Vậy con xin bắt đầu Pháp Đàm với câu hỏi của thầy, đúng không? Vâng, con mời thầy ạ. Dạ, kính chào Achan cùng các bậc thầy và tất cả các bạn đạo. Thì sáng nay ở nhóm Việt Nam có Pháp Đàm offline và vấn đề là có một câu chuyện đang được bàn luận về tứ vô lượng tâm. Thì một bạn có đưa ra tình huống là không có người nào để thông cảm, thì các bạn đều phân tích về có một tâm bất thiện sinh khởi và có đối tượng là tâm bất thiện ấy thì sẽ sinh khởi tâm sân, và sau đó có sự suy xét khiến nó có thể sinh khởi tâm từ, thì tạm gọi đó là sự cảm thông. Nhưng mà có một bạn thì không chấp nhận là không có con người nào để được cảm thông cả, nhưng mà bạn không chấp nhận là có một tính chất nó vừa sinh khởi. Và cái điều thứ hai nữa là trong Pháp Đàm các bạn thì cứ nói về đặc tính, mà trong khi đó thì Đức Phật có đưa ra rất nhiều những thí dụ và những câu chuyện để giúp cho người hiểu. Mà trong khi đó tại sao Pháp Đàm lại không chấp nhận bạn đã đưa ra những thí dụ, những câu chuyện làm cho bạn có vẻ như là không được hiểu, và tại sao các bạn lại có cái thái độ như vậy? Thì cũng xin Achan có và các bậc thầy giúp cho sự suy xét thêm về vấn đề này ạ. Sarah, this morning we have we gather here in Saigon and have an offline discussion here, and we have discussed about forgiveness. And Brahma Vihara, the four qualities of Brahma Vihara, and about the forgiveness. And as her explained that, her understand, our friend understood that there's no person, no one to can forgive in reality, but in the sutta, and what she learned, that is the Buddha, and in the sutta spoke a lot of the story about the person and the person who can give the forgiveness to the others. So we discussed a lot of this, and it's still unclear about the point that no one to give to forgiveness. And there seems that they have a confusion about this. So can you
give us a further explanation about this to have a more understanding. Thank you very much. So can you hear me? So isn't forgiveness a kind of generosity? I don't think they can hear me. So forgiveness is a kind of generosity. So when others have harmed or behaved badly and we offer forgiveness, it's allowing them to live freely and without worry. So it's a kind of generosity. And just like when we give other gifts, we say we're giving it to the person. It's the same with forgiveness. We say we're forgiving the others who have acted in harmful ways, perhaps, but it's actually forgiving those cheaters, those akusala cheaters that arose. Because we all behave badly, we all have so much akusala that arises. So just as we would like others to forgive our akusala, we forgive the others. And we say it is the others' akusala that is forgiven. Actually, there's no one there, but there are unwholesome states of mind. So there's forgiving, letting it go, the unwholesome. Letting the others live freely and happily, dropping the story and showing kindness. So forgiveness also arises with kindness, with metta. When there is metta, there is forgiveness. There is kindness, friendliness, care for the other's welfare. When there is no forgiveness, there's no metta, no kindness at all, just thinking of one's own disturbance. So with all the Brahma Viharas, we talk about the offering of kindness or compassion or sympathetic joy to the others. And it's the same with forgiveness, but actually it is to the cheetahs and chaitasikas that we call the other. Like now I'm looking at Tiny Tam, but actually in truth, there's no Tiny Tam, but there are those visible objects, the sounds, the qualities that we refer to as Tiny Tam. Like now, if we think of something that a family member may have done that wasn't right, at the moment of forgiveness, no thought about there being a person, is just letting go the story about the harmfulness and showing kindness, letting it pass. It's not quite good, so we could not hear you clearly. Yes, I've got a bit of a Can you problem hear with me my now? microphone. Oh. Ồ, thế à? Tốt quá. Bây giờ mình chỉ bị mất ở trong phòng thôi. Ở trong chỗ này yếu quá. Mình mở YouTube là được rồi ạ. Mình có thể nghe được. Mình mở YouTube để chị Hồng mở YouTube là nghe được. Từ 1 đến 8. Mai. Thử mở xem nào. Ra đấy, mình mở. Nhưng mình mạng không. Internet. Không cần ID, chỉ vào mở YouTube là được. Đó.
Chị mở đây. Điện thoại chị mở đấy. Chị mở YouTube hay là gì? Chị mở YouTube. Phan Tố cái số 1 Phan của chị cũng không vào được sóng chưa? John and Sarah, can you hear me? Để thử vào của em. Yes, I can hear you. Dan. Yes, so I would like to clarify the point because there are many things. So I think one of the points that one of the participants raised this morning was that she didn't see forgiveness mentioned in the sutta. So she wondered whether it's something that really exists. Because according to her, because everything happens is because of conditions. So if I hear some very bad words about me, it is just the result of my karma. So there's no one who does wrong to me. So how can I forgive anyone because there's no wrongdoer? So that is her point about the forgiveness. As she says, the hearing of the sounds is the result of Nghe âm thanh thì cũng là the hearing of the sounds is the result of karma, the akusala karma result when it's hearing of harsh sound. But usually the problem is the thinking with dosa about the story of what has happened or what has been heard or how someone behaved and so on. So actually the problem is usually the dwelling with dosa, the lack of metta on account of what has been heard. But the more understanding there is that they are just dhammas arising by conditions, and the hearing of the sound is just a result of karma, then the more easily there is kindness and forgiveness of the others. And in the suttas, we read a lot about generosity. So forgiveness is a kind of generosity, giving the gift of life, giving the gift of living freely, just like sharing merit is another kind of generosity. So many different kinds of generosity. And I think that when there is more understanding, then there is more forgiveness. For example, those with no understanding, they hold how the other country treated one's own country, and stories about so many things which lead to wars and problems over and over again because of not understanding anything about the results of karma and the real disturbances being the akusala chittas. But when there is more understanding, then there is more friendliness, more kindness, more generosity of all kinds. One would like to share what is worthwhile with others. One would like to give people the gift of living happily and easily. And so the understanding of dhammas as anatta actually is a condition for more metta, more generosity, including more forgiveness. Perhaps Jonathan or Jan would like to add more on this point too. What's the point of listening about this and that? To have metta,
or forgiveness, or what is the point of listening to any story, no matter about Brahma Vihara or whatever. It's always forgotten to understand the truth of what is there. Otherwise, there must be the moment added and added of I and things and people all around all the time as before. That's why understanding whatever we're talking about is it just to understand the truth of what is there, the subtle truth, the absolutely truth, what is there. If it's not understood, more and more happenings would come by conditions unknown, and it's always there, never be solved as long as there is the reality which arises and experiences an object from moment to moment. Unexpectedly, unknowingly, life goes on as before, no understanding of what is the truth, of what is there now, without understanding the very moment as it is. How can there be a little more understanding of Brahma Vihara and the benefit of it? Because each moment of no understanding of what is there, it is useless because the attachment, desire, just want to be better and better, to be better. I am better. But in truth, can anyone be better without any understanding the truth? As before, eons and eons ago, no understanding of the truth of what is there as it is. That's why we always forget about the point of listening to the teachings. Nothing can be done. All depends on condition. As long as there is ignorance, there can be different moments in life by accumulation. Sometimes it's wholesome and sometimes it's unwholesome. And just thinking about how to have it better and so on. No understanding of the truth. Because when there is a little more understanding of what is there as it is, the understanding itself works its way to have less akusala and a little more wholesome moment to be accumulated, to be conditioned, parami, to realize the truth. Otherwise, the truth cannot be known little by little as it is now. Trying, wanting to be a better person. Can it be done? Or can it be like one wishes? Because without conditions, it cannot be as one likes to be. But when there is conditions for whatever arises, no one can stop its arising. But right understanding can begin to understand the truth of what is there, little by little, gradually, with patience and truthfulness. How much understanding of what is there as it is, or no matter how long we heard about it and think about it, but it's still there without any understanding of its truth. That's why when there is the understanding, right understanding works its way. Now, we heard about no one and no thing, only heard about that, but what is now? No one. Why? Because what is it is known as it is. That's why it cannot be anyone at all. But when there's no understanding of the truth, I all the time, from moment to moment, that's why we learn a little more to condition. The condition of understanding will work its way gradually to understand what is there as it is. And when the moment of no
kindness is there, it can be known. What is it? And understand the truth of it. It's unwholesome when there's no kindness towards anyone at all, or at that very moment. Otherwise, how can there be the development of understanding to let go, attachment, and aversion to whatever situation, any case? That's why the best thing in life is to understand what is there, little by little. And before it can be known, consider it carefully whether how much understanding of what is there taught by the Buddha for years, 45 years, all about everything to be known as it is. Because usually ignorance cannot understand the truth at all, no matter what is there. It is taken for something with attachment or aversion, depending on conditions. That's why in a day, who knows, uncountable cannot be imagined how much accumulated of ignorance and all kinds of realities from moment to moment to condition this moment to be as it is. That's why no matter whatever is there, no one can make it arise. When it's time to forgive, it's time to forgive. It's there by conditions. When it's time not to forgive, who can change? Only right understanding begin to understand the truth. Life is so short, but as it's not known as it is, what is life? It's only thought about life is so short. But what is life? Is it short now? Because there is life now. How short it is, unknown. But it can be known because it's there. After hearing, considering the truth of what is there as it is, little by little, it conditions moment of thinking about it, consider it a little more to understand the truth. And what is the best thing in life? Understanding the truth. Otherwise, life is so useless from birth to death because all gone from moment to moment. Nothing can be taken to next life or next moment. Only conditions is there. To condition what is there now appearing, different from last life, different from yesterday, different from just a moment ago. That's why understanding it is the way to have less ignorance, attachment, and all kinds of unwholesomeness, unwholesome realities by itself, by conditions. Otherwise, it is like we try to think about it to condition moment of being such and such good person, but no understanding. So it's just a moment of trying so hard to be better. But in truth, as long as there is ignorance of whatever is there are conditions for whatever to arise non-stop, never end at all. So we can talk about what is there at moment of not being able to forgive. No one there at all. But right understanding can see the danger of all kinds of akusala through speech and deeds and mind. And that is the best thing in life. Nobody can have it. Only the understanding of the truth of each reality, which is taught in words, so many aspects about everything. That's why we can develop a little more understanding of that which is heard. No one, even that, see, no one is so true. No one. But it's an understanding of what is meant by no one. It's just idea, or it's just thought about, or it's the understanding of the reality which is there as no one
and nothing at all. Only a reality which appears and disappears instantly, never to return at all. Little by little, so natural, because right understanding understands how much understanding of what is there as is so true, conditioned, no one at all, little by little, to understand what is there as no one and nothing. But without understanding, it's only just thinking about no one, forgive, and on, about the wholesome moments, but all depends on conditions. And another point is at the moment of forgiveness, there's no wrong understanding, no akusala at that moment, at a moment of kindness, at a moment of any generosity. There's no ignorance, no dosa, no attachment at those moments, no wrong view, no misunderstanding. But afterwards, so quickly it can be taken for my kindness, my generosity, different moments. And at a moment of understanding of the quality of forgiveness, at that moment of understanding, it is the understanding of the reality, no thought of any person or being at that moment of understanding. But it's just for a moment and then gone. And it's the same if there is understanding of the lack of forgiveness, the understanding of meanness. Again, it's just a Dhamma, just a reality that is understood at that moment. So at any moment of understanding, at any moment of any goodness of any kind, there cannot be any wrong understanding of someone there. It has to be at other moments. Sorry, Sarah, maybe there was a disconnection internet problem. So I think that the last part hasn't been translated. Let's see, we can connect with them and see how they go. I try again I tried using the microphone again. Something wrong with it, I think. So it was the internet problem, not your microphone, right? So just a little bit. So in brief, at any moment of goodness, at any moment of understanding, kindness, or generosity, there cannot be any wrong idea of someone or something at those moments. There cannot be any kind of attachment or ignorance at those moments. But after the moments of kindness or generosity, so quickly there can be the idea of my goodness, my generosity, or someone there that I am kind to. So moments of kusala, moments of akusala can follow very, very quickly, and they do even now. Like even now when we're listening to Dhamma, moments of Yeah, that is okay, Sarah. You keep going. The translation is back now. Yeah. At moments of, like even now, moments of understanding, moments of wise considering, moments of kindness, moments of generosity, but also moments of clinging and moments of wrong understanding in between. I'm hearing the translation come through, so it's a bit disconcerting. We're getting the Vietnamese coming through here. Yeah, let me fix it. Có thể chị Tâm hai người bật cùng mic nên là cái tiếng dịch của Thanh Tâm nó lẫn cùng trong lúc cùng với cả Sarah đang nói. Hoặc nếu không mọi người có thể để chuyển sang chế độ của dịch
đuổi trong hôm nay nếu như mà cái kia nó chưa hoạt động. Sorry, one second, we worked out. Mình ok đấy, mình chỉ sang học khác rồi đó. Okay, Sarah, so it is okay now. So the translation from English to Vietnamese will continue to be simultaneous. Yeah, thank you. So this is why the understanding is important even Đó là vì now. sao hiểu biết rất là quan trọng, ngay cả khoảnh khắc bây giờ cũng vậy. Sorry, it's the same problem. We're hearing the Vietnamese coming through. Vẫn cái lỗi đó. Hay là Thanh do Tâm ơi, bên bởi phòng vì Thanh Tâm đang dùng cái nick là phát phiên chế dịch. độ dịch đã bị tắt rồi, cho nên là trở lại cái chế độ dịch đuổi như mọi hôm đi ạ. mình với chị Tâm không ngồi cùng phòng nữa đâu. Nhưng mà nó không bật cái chức năng người dịch, nên là mặc dù cậu Thế dùng thì cái chữ là phiên như dịch. vậy là Thanh Mai rồi đúng không? Đúng rồi. Okay, so I think to save time, maybe today we continue back to the consecutive. So that means after one part of English, we want to pause a little bit for translation. And then It was no problem earlier when Ajahn was speaking, but I think it's just when I'm speaking and Tam is translating, there's a problem that. Because the host has ended the interpretation feature accidentally. Right. So, okay, so let's continue. Bây giờ có bị âm thử nhá. Mình như thấy Thanh Mai nổi rồi đó. Không, vẫn là âm đấy. Đã ended interpretation rồi, các cậu quay trở lại dịch đuổi đi. Không thì thế à, sao của chị Huy vẫn Tiếng của cô Tâm Bạch mọi người vẫn nghe được tiếng của Tâm Bạch với tiếng Thanh Tâm mà, cho nên là tất cả đã dừng lại cái chức năng dịch đuổi rồi ạ. Cái phòng dịch đã được ended rồi và bây giờ tất cả mọi người đều cùng một phòng, nên chỉ còn một cái cách duy nhất là mọi người sẽ sử dụng cách dịch đuổi như mọi hôm. Em nghĩ như vậy là tốt nhất ạ. Okay, so let's do the consecutive translation. Okay, I just try, see how it works now. So different realities even now. We never know what will arise unexpectedly. Có rất là nhiều các cái thực tại sinh khởi và chúng ta cũng không biết được mọi thứ đều xảy ra một cách là bất ngờ hay dự đoán được. And even now, moments of seeing, moments of hearing, moments of wise consideration and understanding, moments of kindness, but in between, many akusala moments, moments of attachment, moments of thinking of people, taking people to exist. Và bây giờ cũng có rất là nhiều những cái khoảnh khắc khác nhau, khoảnh khắc của thấy, nghe, hay là những cái khoảnh khắc của suy nghĩ hay có sự suy xét chân chánh, hay khoảnh khắc của tâm từ. Và xen vào giữa đó thì vẫn có thể có những cái khoảnh khắc khác của bất thiện sinh khởi xen giữa. So many moments of kindness and forgiveness in a day, but so many more moments of wrong understanding and taking what is seen, what is heard, and the kindness and the meanness for belonging to someone or spoken by someone. Có những cái khoảnh trong ngày thì cũng có những khoảnh khắc của sự tha thứ và từ ái, nhưng mà có những cái khoảnh khắc khác, bất thiện khác thì lại còn nhiều hơn nữa. Đó là khi cho rằng những cái việc làm hay những cái hành động xảy ra đấy là của tôi hay là của một ai đó. So this is why we learn to consider and understand one reality at a time. Like forgiveness is a moment of giving freely, letting others live freely, no matter what has occurred,
And at those moments, no wrong understanding, no akusala at all. Và đó cũng là lý do vì sao mà chúng ta cần phải học một cách chi tiết từng từ một để hiểu về cặn kẽ về từng loại thực tại một. Ví dụ như ở khoảnh khắc của sự tha thứ bố thí thì ở khoảnh khắc đó là sự cho đi. But as Ajahn said, there are bound to be so many moments when there's the opposite, no forgiveness at all. So many moments when there's no kindness. But there can be understanding of any reality, the forgiveness or the meanness, the kindness or the unkindness. They're all conditioned dhammas, not belonging to anyone. Và như Ajahn nói thì sẽ có rất là nhiều những cái khoảnh khắc ngược lại, ví dụ như là sẽ không có cái sự tha thứ, hay có rất là nhiều khoảnh khắc mà sẽ không có cái tâm từ, nhưng mà có thể có cái hiểu về bất kỳ một cái thực tại nào, dù nó có là sự tha thứ hay là sự bòn xèn hay là tâm từ hay là sân, tất cả thì nó đều, tất cả đều là các cái duyên và nó không phụ thuộc vào một ai cả. And I think it's a good point that Ajahn was stressing too, that often when we would like to discuss about metta or generosity or forgiveness, behind it there may be the wishing to have more kusala, wishing to be a better person. So we think that it's kusala, just reflecting more about the good qualities. But what about the clinging to I, the clinging to being a good person in between? So only understanding can know what is there at this moment or that moment when considering about the nature of forgiveness or kindness or any other quality. Tôi nghĩ là cũng rất là quan trọng vì sao mà Ajahn vẫn thường nhắc nhở về các cái thực tại như là về tâm từ chẳng hạn. Liệu bởi vì là ẩn sau đó có thể là cái ý niệm, bởi vì ta biết là những cái đó là những cái phẩm chất thiện, và ẩn sau đó có thể là cái ý niệm rằng là muốn có những cái thiện pháp cho bản thân mình, hay là thiện pháp đấy là của ta, bởi vì đó là những cái phẩm chất thiện, những cái phẩm chất tốt. Và như vậy thì là cần phải hiểu về tất cả những cái pháp mà đang sinh khởi hiện giờ để có thể hiểu. Chị Thu Vân có thể tắt mút đi được không ạ? Chị Thu Vân và Kili, đạo hữu Kili ạ. Hay. Em xin em quên mất rồi. Dạ, ý của cô Sarah lúc nãy thì cũng Thanh Tâm cũng dịch gần hết rồi ạ. Ý cô Sarah có nhắc lại Ajahn cũng đã thường nhấn mạnh rằng là thông thường khi chúng ta nói về những cái muốn thảo luận về tâm từ hay là sự cho đi bố thí thì thường là có thể là có một cái mong cầu ở đằng sau nữa là muốn trở thành một cái người tốt hơn. Như vậy thì và chúng ta nghĩ rằng là nếu mà khi mà nghĩ về những cái thiện pháp như vậy thì có nghĩa rằng là nó là thiện, thế nhưng mà có lẽ là cũng có cái sự mà không biết được là có cái sự dính mắc vào, là dính mắc là muốn trở thành một cái con người tốt hơn ở trong những cái khoảnh khắc ở giữa đó. Như vậy thì chỉ có cái hiểu thì nó mới có thể biết được là cái khoảnh khắc nào là khoảnh khắc nào, đâu là thiện và đâu là bất thiện, khi mà chúng ta suy xét về cái bản chất của cái sự so đi cũng như là từ tâm hay là bất kỳ một cái khoảnh khắc, một cái phẩm chất thiện nào khác của tâm.
And without the understanding of the different realities like seeing or hearing now, kindness, meanness, generosity, whatever it is that is apparent, there are bound to be just more and more stories about the people, the one who acted badly and my forgiveness or lack of it, and so on. So this is why it's actually the understanding that is the condition for more goodness, not the wishing to have goodness or trying to catch it, or thinking about this person or that person. Như vậy thì là cần phải có cái hiểu về tất cả những cái loại thực tại khác nhau, về cái thấy, về cái nghe, hay là tâm từ, hay là bất cứ cái thực tại nào đang sinh khởi. Bởi vì như vậy thì mới có thể giúp được xả ly khỏi cái ý niệm về một cái ngã, giống như là cái hành xử của người này không tốt, hay là cái người này đã có những cái hành động như vậy, hay là đây là cái sự tha thứ hay là bố thí của tôi. Như vậy thì là chỉ có hiểu biết thì mới giúp mà để có thể, chỉ có sự hiểu biết thì mới có thể chỉ có hiểu biết nó mới giúp để làm duyên để cho cái hiểu, để làm duyên cho cái hiểu, và bớt được những cái ý niệm về việc là mong muốn, mong cầu rằng đây là có cái việc làm tốt cho mình hay là có cái chuyện khác cho mình. Chúng ta cũng không thể mong cầu là có được cái thiện pháp có tốt hơn thì nó làm duyên, mà chính là cái hiểu nó mới là làm duyên, chứ không phải cố gắng hiểu, cố gắng mong cầu hơn hoặc là cố gắng muốn nắm bắt cái thiện pháp. Hi, I thought that someone, Tu Van, was trying to ask a question earlier. Dạ, không biết là chị Thu Vân có phải lúc nãy chị giơ tay là chị muốn hỏi câu gì không ạ? Okay, I'm asking her, but maybe it was an accidental hand. I think it was by accident. And I think the second point that Sư cô Như Hòa raised was not really her point, but she raised it for the other person who is not ready to raise it by herself. Is that because whenever she asked about something, we tend to tell her that it's not about now, because she was telling us about the situation when Karuna, something happened with her family and things like that, and we tell her that it is all gone, and it is more important to understand what is now rather than clinging to what has been already gone. And she said that in the sutta, the Buddha uses a lot of analogies and examples, and he also uses many conventional language who talks about ordinary things in life. But here we always say that it has to be now. So it's something that she's not really convinced. I think that would be helpful to have your comments on this point. Thank you. Okay. Sorry, is the questioner here now, or are we just discussing the point in general? She's now, but she's not ready to be directly answering. To be put questions. in the hot. She's not ready to be put in the hot seat. Not for the hot seat. Yeah, hot seat yet. Sorry. It depends why one is interested in the Dhamma. Is one interested in learning about situations
and other people's behavior, perhaps? Or is one interested in developing the path taught by the Buddha? Tôi nghĩ nó phụ thuộc vào một người đang quan tâm đến gì, quan tâm đến pháp, quan tâm đến hiểu về các cái tình huống hay là cái hành xử của người khác, hay là quan tâm đến cái sự phát triển, cái con đường đi đến để có hiểu biết hơn theo lời dạy của Đức Phật. When one is discussing another situation, a past situation, or even a present situation, or even a future situation, that is just, in a sense, speculating about what might be happening at that time. Khi mà mọi người thảo luận về một cái tình huống, có thể là tình huống trong quá khứ hay là tình huống hiện tại hay là có thể là trong tương lai, thì thực chất thì nó sẽ có cái yếu tố là chúng ta phỏng đoán là về cái gì đã đang xảy ra tại cái thời điểm đó. Because it's not possible for any of us to know the mental state of another person at a different, whether it's at the present moment or at a different time. Bởi vì như chúng ta thì sẽ không thể nào biết được tâm của người khác, cho dù nó là khoảnh khắc ngay bây giờ hay là những cái thời điểm nào khác. And even if one did have that knowledge, it would not be something that constitutes part of the development of the path. Mà kể cả có cái kiến thức đó đi chăng nữa thì nó cũng không phải là một cái thứ gì để nó tạo thành cái con đường phát triển của hiểu biết. The reason we talk about the present moment is that only what is appearing at the present moment can be known, directly known and understood. Lý do mà chúng ta nói về cái khoảnh khắc hiện tại bây giờ là bởi vì chỉ có những cái gì nó xuất hiện hiện giờ thì mới có thể được biết một cách trực tiếp và có thể được hiểu. And we understand that this is what the Buddha was conveying in the suttas generally, whether he was talking about the khandhas or whether he was describing a situation. He is always referring to something that is appearing at the present moment. Và chúng ta cũng hiểu rằng đó là cái lời dạy của Đức Phật, bởi vì cho dù Ngài có nói về uẩn hay Ngài có nói về các cái tình huống thì chúng ta hay mô tả một tình huống thì chúng ta cũng biết rằng là Ngài luôn luôn nói về những cái gì nó đang xuất hiện tại ngay cái khoảnh khắc này. So although we may be curious about other situations, and that curiosity is natural, the fact is it doesn't really help in understanding the reality of the present moment. Nên nói chung đương nhiên là có thể chúng ta sẽ có sự tò mò muốn hiểu về các cái tình huống, và cái điều đấy thì nó sẽ rất là tự nhiên thôi. Nhưng mà một cái thực chất là biết về những cái đó thì nó cũng không giúp cho hiểu về cái thực tại tại cái khoảnh khắc hiện giờ. The things that are the object of awareness and understanding at the present moment do not currently appear to awareness and understanding. Bởi vì cũng có những cái đối tượng mà nó không xuất hiện đối với cả chánh niệm hay là cái hiểu biết tại cái khoảnh khắc hiện giờ. And that's why we discuss often about what those realities might be. Seeing and visible object, hearing and sound, for example. These realities are not currently known. Và đó là lý do mà tại sao chúng ta thảo luận về những cái thực tại, ví dụ như có thể là cái thấy hay là cái đối tượng thị giác, cái nghe và âm thanh, bởi vì những cái thực tại đó, những cái pháp đó thì ngay bây giờ nó cũng chưa được biết. And the condition for having the beginning of awareness and understanding of what appears at the present moment is to hear more of how the Buddha described the present moment to be. Và một trong những cái duyên để phát triển hiểu biết về những cái gì nó xuất hiện tại cái khoảnh khắc bây giờ là nghe về những gì mà Đức Phật đã mô tả về các cái khoảnh khắc hiện giờ. So that there can be consideration about that information, not necessarily all at once, but
gradually over a period of time. And there can come to be a better understanding of what those realities are. Dựa trên những cái thông tin đó thì nó có thể có cái sự suy xét về những cái thông tin đã được nghe, và có thể là không phải là suy xét tất cả cùng một lúc, nhưng sẽ có một lúc nào đó thì nó sẽ làm duyên để cho cái hiểu biết về những cái thực tại như nó là. And as time is precious, we don't want to spend time discussing situations, past, present, or future, that may be of interest, but are not the essence, are not connected with the essence of the Buddha's teaching. Và chúng ta thì thời gian chỉ có hạn thôi, đúng không ạ? Nên là chúng ta cũng không muốn phí thời gian vào thảo luận những cái tình huống có thể là quá khứ hay tương lai. Những cái tình huống đấy nó có thể là chúng ta quan tâm, thấy hấp dẫn đấy, nhưng nó không phải là cái cốt tủy của những cái gì mà Đức Phật đã dạy chúng ta. So we can think about someone's karuna, their compassion this morning when they visited the hospital. But what is the reality? It's just thinking about the situation. What is the kita now? What kind of thinking is now? Ta có thể nghĩ về tâm bi karuna, hay là khi mà mình đến thăm một người bệnh ở bệnh viện sáng nay, hay là nghĩ về những cái việc đã xảy ra. Nhưng mà vậy còn những cái mà là thực tại hiện giờ thì sao? Cái tâm suy nghĩ đó là gì đây? Actually, we're just thinking and speculating about the past situation, thinking about the great karuna of someone or our own karuna at that time. But it's actually just a story about karuna. What about understanding the thinking now? Is it thinking with attachment, or is there any karuna at the moment of thinking? Thường thì chúng ta chỉ phỏng đoán hay là đưa ra những cái giả thuyết rằng về những cái tâm bi của người khác hay là cái tâm bi ở nơi mình, nhưng mà thực sự thì đó chỉ là những cái câu chuyện dài. Là vậy còn cái việc hiểu về những cái thực tại hiện giờ thì sao? Hiện giờ có cái suy nghĩ gì, suy nghĩ về cái karuna đó là với tâm gì, và liệu là hiện giờ thì có karuna, có bi hay không? So usually we always think a lot, have a lot of stories about how people behaved, including ourselves, and cling to the good ones and have aversion about the bad ones, without any understanding of the thinking now, the kindness now, the meanness now, the ignorance now. So this is why the understanding has to come back to the truth now, because that's all that can be known. Chúng ta thường sẽ chỉ quan tâm đến những cái câu chuyện về cái cách hành xử của bản thân mình, hay là cái cách hành xử của người này hay người khác. Nhưng mà vậy thì là đối với tất cả những cái thực tại đang sinh khởi thì sao? Thường thì là có cái sự dính mắc đối với những cái phẩm chất tốt, hay là sân đối với những cái gì là không tốt. Nhưng mà ngay bây giờ đây cũng có rất là nhiều các pháp sinh khởi, như là từ ái, như là karuna, là bi, hay là bất cứ những cái thực tại nào. Nhưng mà liệu chỉ có cái hiểu về những cái thực tại đang sinh khởi hiện giờ hay không? So there can be the appreciation of others' good deeds or kindness, but the understanding now is what is most precious of all. Cũng có thể có sự trân quý đối với những thiện pháp của người khác, nhưng mà cái giá trị mà quý báu nhất thì vẫn luôn luôn là hiểu về cái thực tại đang xuất hiện hiện giờ.
Dạ, như con nghe được cái phần cuối của bác John và cô Sarah thì con cũng tạm hiểu là khi mà mình quá dính mắc vào những câu chuyện và những tình huống, mình muốn hiểu về những cái câu chuyện tình huống mà mình đang thắc mắc đó, thì mình đã quên đi cái tâm đang sinh khởi hiện tại nó với những cái đặc tính gì, thì mình lại không, nó bị bỏ quên bởi sự dính mắc vào các câu chuyện, và thế là lại lỡ cái cơ hội, những thứ đang sinh khởi lại bị bỏ quên và không được tìm hiểu để hiểu đúng về nó ở thời điểm này ạ. So as I got from the last part from John and Sarah, that when we're actually very attached to the situation, to the story, and we want to understand that, actually we forget about the reality now, and we miss the chance to understand the reality as it arises now. That's correct, because it's just thinking about the story, about the compassion earlier. And what about now? Is there any karuna now? What is the quality of karuna? Đúng như vậy đấy, bởi vì thì thực sự như tôi nói thì cũng chỉ là những cái câu chuyện và nhớ về những cái hiện pháp đã thực hiện trong quá khứ, như là sự tâm bi đã thực hiện trong quá khứ, nhưng mà còn đối với cái bi ở khoảnh khắc hiện giờ thì sao? Cái phẩm chất của bi ở khoảnh khắc hiện giờ là như thế nào? Có được hiểu hay không? Because sometimes we may think when we visit the relatives in hospital and take gifts, and when we feel so sad but we help them, that this is karuna. But karuna is never sad. It never arises with unpleasant feeling, for example. Đúng rồi, bởi vì đôi khi thì chúng ta có thể nghĩ là khi mình thăm những cái người bà con ở bệnh viện và gửi cho họ những cái món quà, và đôi khi chúng ta cảm thấy buồn vì là mình không thể có thể giúp được họ, và đó là tâm bi. Nhưng mà thực sự thì karuna là bi thì không bao giờ buồn cả, bởi vì nó không bao giờ sinh khởi với cả là thọ khổ hay là thọ ưu. If our friend is sick and there is empathy or compassion, there can be moments of karuna now, but it's not any sad feeling at all. No disturbance or worry about the other's sickness. Nếu như một người bạn của mình bị ốm và có cái sự cảm thông hay là có tâm bi, thì khi ấy có thể có những cái khoảnh khắc của bi karuna, nhưng mà chắc chắn thì đó không phải là cái trạng thái buồn, bởi vì là nếu mà tâm bi thì sẽ không thể có cái sự lo lắng hay là cảm thấy phiền toái đối với cả cái người bệnh. Or if our friend or family member now has no interest to listen to the Dhamma, they don't find it useful or interesting at all, there can be karuna, compassion, because we know how beneficial it is to understand more about life, but they have no interest. So there can be sympathy, but again, no unpleasant feeling, no annoyance or disturbance or unhappiness that they don't listen like we do. Hoặc là giả dụ như là có những người bạn mình hay là những người thân trong gia đình mình không quan tâm đến việc lắng nghe giáo pháp, bởi vì là họ không cảm thấy những cái điều ấy có ích hay là thú vị chút nào cả, thì khi ấy cũng có thể có tâm bi hay là có karuna, bởi vì chúng ta cũng hiểu được rằng là khi mà hiểu về sự thật của cuộc sống thì vô cùng là hữu ích, nhưng mà trong khi đó họ lại không quan tâm chút nào cả. Như vậy thì họ cũng rất là đáng thương. Tuy nhiên thì phải hiểu rằng karuna nó là cái sự cảm thông, nhưng mà chắc chắn không phải là thọ ưu, không có cái sự khó chịu hay là không có cái sự bực dọc hay là phiền toái hay là cảm thấy thất vọng khi mà họ không khi mà nghĩ là có karuna thì không thể như vậy được.
So the understanding of karuna is not just the conventional idea of how often one goes to the hospital or helps the sick people or looks after the elderly. It has to be the understanding of the quality when it arises in daily life, like now, if it's there. If it's not there, it can't be understood. It can only be the object of thinking. Như vậy thì việc hiểu về karuna, về tâm bi thì không phải là những cái ý niệm quy ước rằng là một người thường phải đến bệnh viện hay là giúp đỡ những cái người bệnh hay là chăm sóc người già vân vân, mà karuna phải thực sự là cái hiểu về cái phẩm chất của nó khi mà nó sinh khởi trong cuộc sống hàng ngày. Cũng giống như bây giờ đây, nếu như mà có bi thì nó cũng có thể được hiểu, nhưng mà nếu như mà không có bi sinh khởi thì không thể được hiểu. Khi ấy thì nó sẽ chỉ lại là đối tượng của suy nghĩ mà thôi. So a lot of what we take for karuna in a day is actually a kind of dosa, a kind of unpleasant feeling, sympathy with sadness, for example, not true karuna. Như vậy thì trong cuộc sống hàng ngày có thể có rất là nhiều thứ mà chúng ta lầm tưởng cho rằng đó là tâm bi karuna, nhưng mà thực chất thì đó sẽ chỉ là một cái loại sân nào đấy cùng với cái họ ưu khi mà có cái sự cảm thông nhưng mà lại cảm thấy buồn bã. Như vậy thì không thực sự là karuna, không phải là bi ở cái khoảnh khắc ấy. And of course, it's another Dhamma that arises and passes away. It doesn't belong to anyone, and it's just there for a moment and then gone. Và cũng đương nhiên rằng karuna thì nó cũng chỉ là cái pháp mà sinh khởi và rồi diệt đi ngay, nó không thuộc về ai cả, và nó chỉ ở đó trong một khoảnh khắc và rồi diệt đi ngay lập tức. And of course, as we know, the greatest karuna of all was the karuna that we say belonged to the Buddha's great compassion to share the Dhamma with all and help anyone to understand who could appreciate the truth. But even this greatest karuna in truth did not belong to anyone, just a mental quality that arose and fell away, no matter how great. Và đương nhiên là khi chúng ta cũng đều biết cái tâm bi mà vĩ đại nhất, lớn lao nhất thì chính là ở Đức Phật. Đức Phật có một cái lòng từ bi, có cái bi vô cùng là lớn lao, và cái khi mà Ngài đã chia sẻ pháp đối với tất cả mọi người và giúp mọi người có thể hiểu về sự thật và trân quý sự thật, nhưng mà ngay cả đó là cái mức độ bi lớn lao và vĩ đại nhất, nhưng nó cũng không thuộc về ai cả, nó vẫn chỉ là những cái phẩm chất tâm sinh khởi và rồi diệt đi ngay, và cho dù nó có vĩ đại đến mức nào đi chăng nữa. And that's why we come back to this moment, because no matter what we read in the suttas, no matter whether we're talking about the Buddha's compassion or anyone else's, in truth, there are only chittas, cetasikas, and rupas arising and falling away in life. Và đó cũng là vì sao mà chúng ta luôn luôn phải quay trở về với các khoảnh khắc hiện giờ. Bởi vì cho dù chúng ta có đọc được gì ở trong kinh đi nữa, và cho dù chúng ta có nói về những cái lòng từ bi lớn lao của Đức Phật như thế nào đi chăng nữa, thì cho dù xét về mặt thực tại tối hậu thì vẫn chỉ là những tâm và tâm sở nó sinh khởi và rồi diệt đi ngay. Thank you, Sarah. I really like the further comment explanation about the karuna when we have a situation where we have others do not listen to Dhamma, for example. So then it's actually, this is very subtle. Even though
I think previously when we said that the great karuna is from the Buddha, because he actually understands that everybody, even they are in a comfortable situation, but then they are actually, all are suffering dukkha because all of the nature, all of the Dhamma are dukkha. But I haven't kind of associated the karuna in this sense. That is really, and it's really deep. Thank you. Dạ, con cũng vừa chia sẻ là ban sáng này thì có nghe trên YouTube mà khi mà mọi người có thảo luận về đại bi của Đức Phật, và cũng có nói rằng là cái bi đó thì chỉ với những người khổ, nhưng mà với Đức Phật thì vì Ngài hiểu rằng là tất cả chúng ta đều là khổ, với các pháp đều là khổ, thì và khi mà nghe cô Sarah nói thêm về cái việc là chúng ta có bi, có tâm bi khi mà một người họ không nghe pháp hay không, đó, thì con thấy đấy là một cái góc nhìn cũng rất là sâu sắc. And when there is more understanding and karuna and metta as well, of course, there is more patience, because one appreciates that it's just by conditions and accumulations whether anyone can understand or appreciate the truth. So more compassion, more patience. Và khi mà có hiểu biết hơn và có nhiều bi hơn, hay cũng như nhiều từ hơn, thì chắc chắn khi ấy cũng sẽ có thêm cái sự kiên nhẫn, bởi vì khi đó thì ta cũng hiểu rằng tất cả là các pháp sinh khởi do duyên, và ở cái nơi tích lũy của mỗi người. Như vậy thì để biết rằng là mỗi người, cái mức độ hiểu của mỗi người và cái sự chân quý về sự thật của mỗi người như thế nào, và sẽ khi chỉ như vậy thì lại sẽ càng phát triển thêm được bi hay là sự kiên nhẫn. And forgiveness too, they all develop together. Hay là kể cả sự tha thứ cũng vậy, để tất cả những cái phẩm chất thiện thì nó đều được phát triển cùng với nhau. And this morning, many people were interested in the far enemy of karuna. So, do you have any comments on the far enemy of karuna? Thank you. So I think that the near enemy is the near enemy is the dosa, or the far enemy is the dosa. I've forgotten now. The near enemy is dosa. I think the so. Far enemy, it's the indifference. Indifference, not caring. Yes. Not caring. So yes. Yes. The near enemy I've spoken about so easily. The feeling sorry for the other is taken for compassion, easy to understand, easy to mix up. And the far enemy, when one just doesn't care, doesn't mind about the welfare of the other, when there's indifference. But I think it's usually the near enemy that masquerades as compassion. Masquerade là gì? Ngụy trang. Khi mà nói về kẻ thù gần của Karuna thì đó chính là sân, bởi vì rất là dễ có cái cảm giác là cảm thấy buồn phiền cho những người khác khi mà họ có nỗi đau gì, và như vậy thì lại cho rằng đó là sân, và mọi thứ thì nó cứ bị trộn lẫn như vậy. Còn khi mà nói về kẻ thù xa thì chính là xả, khi mà mọi người không thực sự là quan tâm đến cái lợi ích của người khác, và khi ấy thì là có cái trạng thái là xả. Nhưng mà tôi nghĩ là thường thì là indifferent ở đây không đừng dịch là xả trong tâm ạ. Sự thờ ơ. Vô minh. Thờ ơ. Nhưng mà thông thường thì kẻ thù gần hay là sân thì chính là cái mà nó chế ngự cái tức là chi Ngụy phối, trang, nó ngụy trang và lầm tưởng là đấy là bi. The indifference is the near enemy of equanimity. So when there is the
accepting of life as a result of karma, and there can be, or when one hears of others' misfortunes, and there is equanimity, but the near enemy is when there's indifference, not minding about it, not caring, often taken for accepting, but it's different from accepting. Cái sự thờ ơ thì nó cũng chính là kẻ thù gần của quân xả hay quân bình, bởi vì thông thường khi mà có cái sự chấp nhận cuộc sống chỉ là những cái quả của nghiệp, thì khi ấy là có thể là nghe một người, khi mà nghe câu chuyện về những cái sự kém may mắn hay sự bất hạnh của những người khác thì có xả, nhưng mà thực sự đó có thể là cái sự thờ ơ, và đó cũng chính là kẻ thù gần, bởi vì là khi ấy thì không quan tâm, cũng như là không quan tâm đến người khác, và thường là cho rằng cái việc chấp nhận đó thì chính là tâm xả, nhưng mà thực sự thì nó khác. Tâm xả thì thấy nó khác với cả cái sự thờ ơ. Maybe it's time for Ajahn to have some comments on all these topics, on these points. There can be a little more understanding of the subtlety of any kind of realities. Có thể có thêm một chút hiểu biết về sự vi tế của tất cả các loại thực tại. For example, before what every heard can become true to be known, it needs more and more understanding, little by little. Ví dụ như là trước khi để có thể hiểu tất cả những gì mà chúng ta được nghe, thì bản thân hiểu biết nó cũng sẽ cần phải tăng trưởng dần dần, từ từ. For example, we heard a lot about what is seen is only that which is visible. Chẳng hạn như là chúng ta đã nghe rất là nhiều rằng cái được thấy thì chỉ là cái được thấy hay đối tượng thị giác. And imagine how firm confidence of this truth. Và hãy hình dung xem cái sự chắc chắn, kiên cố về sự thật này nó có thể như thế nào. Just the word and the truth. What can be seen is only visible object, or we can simply say different colors. Chẳng hạn như là về cái sự thật là rất là đơn giản, rất là giản dị thôi, như là cái được thấy thì chỉ là đối tượng thị giác, hay là cái được thấy, hay ta cũng có thể nói là những cái màu khác nhau. How firm is the understanding of this point? Cái sự kiên cố vững vàng về cái điểm này ở nơi chúng ta như thế nào? Đã chắc chắn chưa? Does it appear as it is? What is seen is only different colors in a day. Trong cuộc sống của chúng ta thì cái sự thực là cái xuất hiện, đối với cái thấy thì chỉ là màu thôi. Nó đã thực sự xuất hiện như nó là hay chưa? Is it true? What is seen in a day is Đó only có phải là different color. Nhưng nó có phải là sự thật không? Rằng cái được thấy thì chỉ là các màu sắc khác nhau mà thôi. And the proof of how much firm understanding is right now. Và cái bằng chứng hay là cái kiểm chứng về mức độ hiểu biết kiên cố thì nó phải là ngay tại thời điểm này, ngay bây giờ. What is there now and all day is only different color, no one and no thing at all. Cái đang có mặt hiện giờ hay là trong suốt cả ngày qua mắt thì nó chỉ là những màu sắc khác nhau, không có ai ở đó cả. Is it true? Đó có phải là sự thật không? Now, It is. What you see now is only color. From moment to moment, all are only color.
from day to day, seen. Suốt cả ngày, từ ngày này sang ngày khác thì cái được thấy qua mắt chỉ là màu thôi, các màu khác nhau, luôn luôn là như vậy. Can the color be seen, or is it someone or something? Có phải là màu là cái được thấy không, hay là cái được thấy là ai đó hay cái gì đó? So the truth is moment when what appears as it is. Nothing, only colors appearing in a day. Và sự thật thì nó là cái xuất hiện ở ngay khoảnh khắc này, đúng như nó là những gì xuất hiện trong suốt cả ngày chỉ là màu thôi đối với mắt. Where is anyone or anything right now? Những con người và những vật khác nhau ở đâu ngay bây giờ? When it takes what is seen as something, is it seeing or thinking? Khi mà cho rằng mình thấy những con người thì lúc đó có còn là thấy qua mắt không, hay đã là suy nghĩ rồi? The seeing appears as only seeing, and the thinking appears as just thinking. Liệu cái thấy có xuất hiện với đúng bản chất chỉ là cái thấy và suy nghĩ là suy nghĩ hay không? So now it's time to be truthful to the truth. It's only learning about the truth and understand what the truth is. But it's not time to be conditioned to understand it as it is, only color is seen at any moment of seeing. Bây giờ là thời điểm suy xét về sự thật. Tuy nhiên không phải là cố để nhận thức được rằng là cái được thấy thì chỉ là màu là cái được thấy, không phải cố để làm cho điều ấy xảy ra. If it's not the understanding of seeing and that which is seen right now, how can it be experienced as it is with understanding? Nếu như không có cái hiểu đúng về cái thấy và cái được thấy hiện giờ, thì làm sao những sự thực ấy có thể được tiếp cận bởi chánh kiến, bởi trí tuệ ở mức độ hơn nữa đây? Should it be forgotten that what is there now is only that which is seen? Cái sự thật rằng cái được thấy thì chỉ là cái được thấy có nên bị quên hay không? If it is always forgotten, there cannot be condition to see it as it is. Nếu như ta luôn quên về sự thật đó thì sẽ không có duyên để cho có thể kinh nghiệm sự thật ấy đúng như nó là. So the point of listening to the truth is to be truthful, firmer and firmer. Vì thế nên cái mấu chốt của việc lắng nghe giáo pháp đó là có sự chân thật với sự thực, và cái sự chân thực ấy càng ngày càng trở nên kiên định, vững vàng hơn. So right understanding is so very truthful. It knows exactly how much understanding of this moment as what is seen and what sees. No one there at all. Hiểu biết hay trí tuệ thì rất chân thật, nó biết cái mức độ hiểu biết về cái thấy hay là cái được thấy hiện giờ như thế nào. So does understanding get closer and closer to understand the truth of it? Như vậy thì hiểu biết có đang tiến gần hơn và gần hơn nữa với sự thật của cái được thấy hay không? So what's the answer, truthfully? Cái câu trả lời một cách chân thật ở đây là gì? Có đạo hữu nào muốn thử trả lời Achan phần này không ạ? Chưa nghe được ạ. Chưa có ai trả lời. Chưa có ai trả lời. Mọi người muốn nghe lại câu hỏi. Câu hỏi là
có cái sự tiệm cận gần hơn với sự thật về cái được thấy dần dần hay không? Hãy trả lời câu hỏi ấy một cách chân thật. Dạ, thưa Achan, nếu không có cái hiểu về các đặc tính đang sinh khởi thì không thể có sự chân thật ạ. Yes, Achan, if there is no understanding of the character reality now, then there won't be such a. So when we understand the truth as we have learned, Vậy thì khi nào sẽ có cái hiểu về sự thật giống như là những gì ta được học? Chỉ khi nào mà đủ duyên để suy xét, còn đủ duyên để suy xét về những cái thực tại đang sinh khởi hiện giờ ạ. Only when there are enough conditions for considering about the reality that apparent now. Is there any way to understand what is there as it is, firmer and firmer? Có cái cách nào để hiểu về các pháp như nó là càng ngày càng vững vàng hơn không? Có cái cách thức nào không? Ngoài được nghe về các pháp thì chắc không có cách nào khác nữa. Except from hearing and considering about Dhamma, there's no other way. Is it enough now? Và cái đó đã đủ chưa? Dạ chưa ạ. No, not yet. Can it be enough? Có một lúc nào đó nó có thể là đủ không? Đến một điểm nào đó có thể trở dạ, đủ chắc cái duyên cho. khi nào mà đạt đến đạo quả của vị thánh A-la-hán thì chắc lúc đó mới là đủ ạ. Yes, maybe at the moment of the Magachita of the Arahat. Arahata? What about the noble truth, the Four Noble Truths? Can it be realized? Vâng, cái ở đây Achan chỉ muốn nói đến là cái sự giác ngộ của tứ thánh đế, kể cả ở những mức độ chưa phải là mức độ của bậc A-la-hán. Tức là sẽ có đến cái thời điểm là có đủ cái hiểu biết để có cái sự thực chứng. Ý của Achan là như vậy, sẽ có cái thời điểm ấy không? Hiện giờ thì chưa đủ nhưng mà sẽ có đến cái thời điểm đủ ấy không? Khi mà tiếp tục nghe và vun bồi sự hiểu biết đúng thì chắc có khoảng khắc đấy sẽ xảy ra. Yes, I think there will be that moment building on the condition of listening more and considering more when there's enough condition then. That's right. Even just the word of truth about what is there now are only different colors seen in a day. No one there at all. Is it firm enough now? Vì thế mà có cái câu hỏi đặt ra là việc nói rằng trong cuộc sống thì tất cả những gì được thấy qua mắt chỉ là các màu khác nhau, thì cái hiểu về điều ấy đã đủ chắc chắn chưa? Chưa. No, not yet. There's not yet a firm understanding of that now. So how can there be moment of understanding it as it is? Vậy thì làm sao để có thể có cái khoảnh khắc để hiểu về pháp đó như nó đúng như bản chất của nó? Nghe và suy xét thêm nữa để đến lúc có thể đạt đến kinh nghiệm trực tiếp về nó. Just by hearing and considering more and more until it's conditioned the moment of direct experience. Are we now doing so? Are we now? Do it so. Hiện giờ chúng ta có đang làm điều ấy không? Cái điều ấy có phải đang diễn ra hiện giờ không? Dạ bây giờ thì có đang nghe và có cái sự suy xét về những gì đang sinh khởi ở tại thời điểm này.
Yes, at this moment, there is hearing and considering at this moment. And what is the understanding of what is heard right now? Và cái hiểu về những gì được nghe tại khoảnh khắc này thì như thế nào? Dạ, cũng có hiểu một gì về chút những gì được nghe? có niềm tin về một đặc tính như là cái thấy thì nó chỉ thấy đối tượng thị giác ạ. There is a little bit, and there is a little bit there is confidence that about the characteristic of a reality that the seeing is there to experience an object. Right now, what is seen is only different colors from moment to moment. Is that right? Ngay hiện giờ thì những gì được thấy từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác chỉ là màu thôi, các màu khác nhau, có đúng vậy không? Dạ đúng ạ. Yes. And if there's enough understanding of this, it can condition moment of not forgetting what is there now. It's only that which is seen. Và nếu như có cái hiểu đầy đủ về cái sự thật ấy thì nó sẽ làm duyên cho việc không quên là những gì đang thấy hiện giờ chỉ là các màu sắc khác nhau mà thôi. But the truth is that even we are talking about it, it's not clear understanding, very firm understanding of that which appears in a day is only different colors. Nhưng mà sự thật thì đó là dù chúng ta đang nói về nó nhưng mà vẫn không có một cái hiểu rõ ràng và không có một cái hiểu vững vàng rằng những gì xuất hiện trong ngày qua mắt thì chỉ là các màu khác nhau. If this understanding is not firm enough, can it attain the moment of understanding what is there as just a reality which is seen? Và nếu như cái hiểu biết này nó vẫn chưa đạt tới mức độ chín mùi thì liệu nó có thể làm duyên cho cái khoảnh khắc mà hướng đến cái đối tượng thị giác với cái hiểu đúng là nó chỉ là cái được thấy, nó chỉ là màu mà thôi. So we can talk about the truth of what is there when we meet and discuss to understand the truth little by little. Và vì thế mà khi chúng ta gặp nhau để đàm đạo thì chúng ta có thể nói về các sự thật ấy. So today, what is there seen, no matter any time, it's only that which is color. So in a day, every day, what is seen has to be just only different color. Như là hôm nay bây giờ thì cái được thấy chỉ là màu, ở những khoảnh khắc thấy khác nhau, các màu khác nhau xuất hiện. Và ở bất cứ ngày nào cũng vậy, mọi ngày thì cái được thấy luôn luôn chỉ là màu mà thôi. Understanding one reality at a time until it's firmer and firmer to understand each one as it is. Seeing is not thinking. Hãy hiểu về từng thực tại một cách kỹ càng và rõ ràng cho đến khi có thể kinh nghiệm được nó đúng như nó là. Cái thấy thì không phải là suy nghĩ. That's why when whatever appears as it has to be with understanding, not just so very little and forget. Và khi nói rằng là nó xuất hiện như nó là thì phải là với cái hiểu và không phải là chỉ hiểu một chút và rồi sau đó lại quên mất. So, what is seen now? Vậy thì cái gì đang được thấy hiện giờ? Hay là màu ạ? The visible object or color. Until it appears as it is. Vâng, cứ như vậy cho đến khi mà nó được hiểu đúng như nó là, thực chứng sự thật ấy. Is it true? Đúng vậy không? Phải ạ. Yes, it is. Is it forgotten? Nó có bị quên không? Bây giờ thì thường xuyên quên ạ. Yes, very frequently be forgotten. That's why we keep on talking about the truth of each reality when it's there. Vì thế mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục nói về các thực tại
mà đang có mặt. In order to let go ignorance and clinging of that object. Để có thể xả ly với vô minh và sự dính mắc với đối tượng ấy. Is it parami, great patience? Đó chẳng phải là cái sự kham nhẫn ba la mật, một sự kham nhẫn rất là lớn lao, phải không? Without understanding from moment to moment, can it appear? Nếu như không có cái hiểu đúng từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác thì nó có thể xuất hiện không? So we'll talk about it again and again about whatever is there a little more to understand it closer and closer. Vì vậy nên chúng ta sẽ nói về tất cả những pháp nào đang có mặt để có thể hiểu thêm một chút về các pháp ấy và tiến gần hơn đến những pháp ấy. Is it time now? Bây giờ có phải là lúc hết giờ rồi không? Thank you so much, Chan and James.